lấy cái này đã. Lấy củi. 아, 이거 나중에 장작? 잘 타게 생겼네. Nặng quá. 일도 하기 전에 이렇게 먹어도 돼? 응? 일하고 먹어야 되는 거 아니야? Cái này là làm ở đây, sau đó làm khi ăn. 아, 태야. 아, 딱 젖어가지고 안 붙네. 안 돼? Ướt quá. 아, 아슬아슬하네. 나뭇잎 같은데 다 이게 젖어 있어가지고. 근데 됐다? Anh muốn ăn cái nào? Gần giống Cucuma, cái này là lúc trước em với anh lấy về cho con cá đây. Đúng rồi, mà lúc tôi em nói là cái này không ăn được. Nhưng mà cái có hai loại, một loại là màu đỏ, một loại là màu xanh. 어, Màu xanh thì ăn được. cái này là màu xanh. Cái này là màu xanh. 진짜 고구마처럼 생겼네. 고구마인데 그냥? Đúng không? Nào anh đứng lên đây. 너 다쳐. Mạnh vào đi. 나 혼자 할게. Ai? 아, 나 혼자 할게. Không, một mình anh không bao giờ 아, làm 못 được. 믿어. 위험해, 너. Tụt quần. 이거 하면 되지. Đúng rồi. Một lần nữa. 몰랐나? Ồ. Power. Monkey. 개. 하나, 둘, 셋, 네 개. 그냥 넣어. Thôi, được rồi. 넣은 거 없니, 고구마? Ngon hơn. 누나, 고구마보다 더 맛있다고? Ngon hơn Cucuma. Em nghĩ ngon hơn Cucuma mà không biết anh thế nào. 여기 위쪽은 전부 이제 응어이몽 몽족 사람들이 살고 있대요. Trong này có một 20 nhà người Mông. 콩 까이냐오? 응어이몽 바 응어이 비엔나? Không. Cãi nhau gì? Lúc trước thì cãi nhau, bây giờ không cãi nhau. Lý do cãi nhau. Đi, xong rồi. 찌den이래? Gì để như vậy thôi. 말라오? Khi em và anh làm xong. 오케이, 가자. Đi, bây giờ em với anh làm cái cây này. 그래, 일하러 가자 이제. Anh làm được không? 안 되지? Anh mà không làm được hôm nay không ăn cơm đâu nhá. Qua nó buồn trời sớm nữa. 아, 이거를 뺀다고? 할 수 있어? Chốt kinh, lấy cái này thôi, lấy cái bên dưới. 아, 그냥. 이거 까? 까테나? 아, 그렇게? 장가지만 치고. Đấy, cắt ngắn thế này. 안 돼, 도야. 오케이. Cái này à? 응. 이런 거 처음 해보지. 안 되는데? Đây cho em. 네, 그걸로 해볼게. 아니야, 그거. Ở đấy. 네, 이걸로 하면 잘 될 것 같아. Không phải. Em, nếu anh làm cái này thẳng không bao giờ được. Thẳng không bao giờ được, phải làm một chút nghiêng. Cái này là 60 độ. 아, 싸움으로. 4 giờ. 자, 먼저. Nướng 4 giờ.
12 giờ không được. À thế à? 싸움의도 싸움의 남도 콩다가 6 giờ không được. thế à? 오 그러네 60도로 하니까 진짜 힘 하나 안 들이고 그냥 떨어지네. 저 아줌마 왜 자꾸 왔다 갔다 해 또마? À, chắc là thích em và anh. đi. 이거 가져가야지. 응. 뭐? 오케이. 떠나. Mệt quá. không mẹ. chị muốn uống nước. Chịu được. 뭐 한 것도 없는데 피곤하네. 힘드네. Sao bố mẹ Tốt phải ăn cơm sớm 떠나. đúng không? Ừ. Sảng khoái tức thì. 해야지. Sảng khoái tức thì. Ừ. Nghĩa là giống như kiểu 시원하다. À thế à? Anh đói chưa? rồi. Rồi, ăn nha. 와 그냥 생긴 건 고구마네. Trời ơi, 왜? cái này cháy rồi. 야. 봐봐. Cái này chưa được mà cái này cháy rồi. 다 탔네. 열어봐. 이게 익었네. 이게 먹을 수 있네. 먹을까? 맛있어? 응? 맛있어? 진짜 고구마 냄새나. 군고구마 냄새. Thơm đúng không? Cái màu trắng. 이거 맛있겠다. 고구마보다 쫀득하네. Ngon đúng không? Cái này ngon. Ăn không? 안. 하지 마. Thơm không? 고소하네. 이게 고구마처럼 달진 않은데 식감이 고구마보다 더 좋은 것 같아요. 그리고 고소해. 봐봐. 오늘 이쁘네. 이뻐. 여기 왜 이렇게 뭘 묻혔어? Con kiến. 조심해. Cái này chắc là ngon. 야. Tại thật vậy. 지나가는 사람 보고 웃지 마. 아니야. Vớ vẩn. 닦아주는 거야 진짜. 여기는 오소방처럼 묻었네. 나다. Nhẹ thôi. 얘도. Ok. 아까 이거 떼온 이유가 저거 묶으려고 끈으로 쓰려고. 그냥 자연 속에서 다 해결하는구나. 야
됐어? 됐어. 오케이. Làm thử lên thế nào luôn. 돼요 돼? Không, mang vào nhà đi. 승민아, 엄마 아빠 일하고 왔어. 아, Chào mẹ chưa? Không chào mẹ à? Thế con phải chào đi chứ. Con không dậy con không chào mẹ, con không chào bà. Mẹ bà lại đi tiếp đây. Không làm mồm như thế. 응, 가자. Nhìn đi. 오케이. 자, 어민. Đi vào đi. 수민아, 아침에 엄마 아빠 없어서 슬펐어? 에이, 울었어? 안 울었어? 진짜? 네. 우와, 잘했어. 아빠 이거 봐봐. 뭐? 엄마 신발 신었네. 헤헤. 아빠. 어? 이거 꽁꽁꽁꽁 누구? 이거 꽁꽁꽁꽁 있어. 꿍꿍했어? 아니. 뭐야? 없어. 너 넘어진다 그러다.